Hoa khôi trừng rõ ràng chưa bao giờ được ăn no, nhưng khi tôi đặt bữa trưa thịnh soạn trước mặt cô ấy lại không ăn. Thay vào đó, cô ấy ngay lập tức cất nó vào hộp cơm, sau đó lén chạy ra khỏi trường học, đem hộp cơm đưa cho một người đàn ông trung niên. Băng băng. Người đàn ông trung niên nhìn cô gái, vui vẻ gọi tên cô. Nhưng ngay sau đó, ông ta lại giống như đứa trẻ làm sai chuyện, liền đứng dậy ngay. Xin lỗi, không thấy băng băng tan học. Không thấy băng băng tan học. Ông ta lẩm bẩm, giọng nói rất ngây thơ, giống như đứa trẻ 5-6 tuổi. Vì băng băng chạy quá nhanh, nên bố không thấy băng băng chạy nhanh. Băng băng chạy rất nhanh mà, bố đuổi không kịp rồi. Người đàn ông trung niên tuấn tú lặp lại lời con gái như đang tập nói. Bạch Ngưng Băng nhìn ông với ánh mắt dịu dàng, sau đó đưa hộp cơm cho ông. Ăn đi, ăn đi. Đùi gà, đùi gà, đùi gà. Người đàn ông rất hào hứng, nhưng lại không chịu đưa tay ra. Ông lo lắng nhìn Bạch Băng Băng. Ăn đi, Băng Băng. Mau ăn đi, kẻ xấu sắp đuổi tới rồi. Tớ đã ăn rồi, ăn 2 cái rồi. Bố mau ăn đi. Kẻ xấu sắp đuổi tới rồi. Bạch Ngưng Băng theo cách nói của ông mà đáp lại, sau đó đưa đùi gà đến miệng ông. Người đàn ông lập tức cắn một miếng lớn. Ăn ngon lành. Ngon không? Ngon, ngon lắm. Ngay lúc này, cổng trường số 65, đột nhiên có một bé gái tóc ngắn bước ra. Cô bé cầm một chiếc bánh dứa vừa mua, nhưng phát hiện ra Bạch Linh Linh đã bắt đầu cho chú mặc quần yếm ăn cơm rồi. Thôi được, hôm nay lại là chị này nhanh chân hơn mình. Cho chú mặc quần yếm ăn trước rồi. Đi thôi, theo mình vào siêu thị. Sao vậy? Cậu căng thẳng à? Căng thẳng gì chứ? Lát nữa cứ coi đầu bố mình như củ cải lớn. Dù ông ấy nói gì, cậu cứ gật đầu và cười. Là được. Bạch Ngưng Băng cúi đầu, miệng khẽ nhếch lên như bị chọc cười. Đến siêu thị, Phương Viên bảo Bạch Ngưng Băng đứng đợi ngoài cửa. Cậu ấy sẽ vào trước một chút. Cô gái nhỏ đứng tại chỗ ngoan ngoãn gật đầu, nhưng những ngón tay không ngừng kéo vạt áo, bộc lộ rõ sự căng thẳng trong lòng. Bởi vì lần này không chỉ gặp sếp, mà còn là gặp bố của Phương Viên. Mặc dù biết gặp bố của đối phương đối với cậu không mang ý nghĩa gì đặc biệt, nhưng cậu vẫn căng thẳng vô cùng. Bố, người đã tới rồi. Giới thiệu đơn giản tình hình với họ là được, đừng hỏi nhiều quá nhé. Để xem nào, để xem thằng nhóc nào bất hạnh đây. Học hành chắc chắn bị ảnh hưởng rồi, hi hi. Hai cha con bước ra ngoài, Bạch Ngưng Băng ở cửa lập tức quay người lại. Chú ơi, chào chú. Chào. Thằng nhóc chết tiệt, mày rủ dê đâu về được một cô gái xinh đẹp thế này? Tưởng là con trai chứ. Mày không sợ bố người ta đánh chết mày à? À, đây là bạn cùng bàn của con. Cô bé này nhìn qua là tiểu thư khuê các, làm sao có thể thiếu tiền được? Mày có phải lừa người ta không? Tao đã tạo nghiệp gì mà sinh ra thằng nhãi này? Con không lừa cô ấy. Cho dù tự nguyện cũng không được. Trễ việc học của con gái nhà người ta. Bà đá một cú vào mông Phương Viên, đá cậu ra khỏi siêu thị. Phương Viên buộc phải dùng dáng vẻ uốn éo, bước ra khỏi cửa siêu thị. Cậu gãi đầu có chút ngại ngùng. Phương Viên, tớ về trước đây. Cậu ấy nói xong rồi cúi đầu, khóe miệng không tự nhiên co giật, sau đó quay người bước đi. Đợi đã. Giờ cũng không còn sớm nữa, bố tôi không thấy tôi sẽ lo lắng. Tôi về trước đây. Cậu vừa nghe thấy tiếng cãi vã bên trong, nhưng không nghe rõ, chỉ biết hai cha con đang cãi nhau. Tâm tư của thiếu nữ luôn nhạy cảm và tự ti. Cô vốn mang tâm trạng căng thẳng và mong đợi khi đến đây, nhưng khi nghe thấy tiếng cãi vã bên trong, cô lập tức đổ lỗi nguyên nhân lên bản thân mình. Cậu đợi thêm chút nữa. Chỉ một lát thôi, dám đi thì tao sẽ không khách sáo với cậu đâu. Đừng cãi nhau. Cãi nhau à? Yên tâm. Người đàn ông đích thực không bao giờ dùng cãi nhau để giải quyết vấn đề. Lao cứ để nó làm việc ở đây. Làm việc ở đây. Lần thi tháng này tớ vào top 40 lớp. Sao? Cậu thích nó à? Với kiểu như cậu, người ta có thể coi trọng cậu sao? Cậu dù có cố gắng vì nó đến thế này, người ta tương lai cũng chẳng thèm nhìn cậu thêm lần nào. Thôi đi, cậu cứ nói đồng ý hay không đồng ý đi. Nếu có thể nhân cơ hội này giúp thằng nhóc cải thiện thành tích, thì cũng không tệ. Cậu gọi nó vào đi. Rất nhanh, Bạch Ngưng Băng được Phương Viên dẫn vào. Tiểu thư, chủ dẫn cháu đi tham quan một vòng. Bạch Ngưng Băng lập tức lấy từ cặp sách ra sổ ghi chép và bút, vẻ mặt chăm chú lắng nghe. Phương Thiên liếc mắt nhìn cặp sách màu hồng của Bạch Ngưng Băng, giống như nhận ra điều gì đó, nhưng không vạch trần. Không cần thiết, cũng không có việc gì quan trọng cần cháu làm. Hơn nữa cháu chỉ có thể làm vào buổi tối này thôi, đúng không? Đúng vậy. Hai người họ đi phía trước.
Phương Viên đi theo sau, nhìn bóng lưng của Bạch Ngưng Băng như đã quen nhìn con gái mình, lộ ra nụ cười nhạt. Phương Thiên vừa đi vừa phân công cho cô gái nhỏ những việc thường ngày mà cậu ấy cần làm, mặc dù rất ít và rất nhẹ nhàng, nhưng Bạch Ngưng Băng vẫn chăm chú ghi chép lại. Đi một vòng xong, ba người trở lại quầy thu ngân. Cậu dạy bạn cùng lớp của cậu cách thu tiền đi, tớ về nhà trước đây nhé. Cậu cứ đi dạo quanh một lúc. Làm quen trước, tớ sẽ viết cho cậu một bài hướng dẫn chi tiết, bao gồm quy trình và thao tác. Bạch Ninh Băng đi một vòng, khi trở lại phát hiện Phương Viên đang cầm tiền. Đưa tay nhỏ ra đây. Bạch Ninh Băng nhìn cậu, không đưa tay. Đây là truyền thống của siêu thị, trả lương trước vào đầu tháng. Tất cả nhân viên đều như vậy. Tớ tan ca trước đây nhé. Tiểu Phương, chủ quán. Phương Viên vội vàng cất tiền đi, gật đầu với nhân viên. Được, đi đường cẩn thận. Sau khi đối phương rời đi, Bạch Ngưng Băng như nhìn thấu mọi thứ. Ánh mắt u nhìn chằm chằm vào Phương Viên. Cậu nhìn bằng ánh mắt gì vậy? Nghĩ ít à? Tớ không muốn nhận trước. Tớ muốn nhận cùng thời gian với các nhân viên khác. Dám chống đối chủ quán à? Có tin tớ đuổi việc cậu không hả? Bạch Linh Linh đôi mắt đẹp không chút gợn sóng, lặng lẽ nhìn chằm chằm vào Phương Viên. Biểu cảm trên khuôn mặt cậu dường như đang nói cũng chỉ có vậy. Xem ra cậu muốn để bố tớ cũng biết. Ngày 30 cậu đã làm gì rồi? Bạch Ngưng Băng nghe vậy, khuôn mặt nhỏ hoảng loạn, lập tức cầm tiền qua. Thời gian làm việc của cậu ít, nên tiền lương cũng là thấp nhất. Một tháng chỉ có 500 tệ, nếu biểu hiện tốt. Đến lúc đó sẽ tăng lương cho cậu. Tất nhiên nếu cậu có thể dùng cách nào đó làm vui lòng ông chủ, việc tăng lương cũng dễ nói hơn. Nghe câu này, hai tai của Bạch Băng đỏ bừng lên. Cô biết Phương Viên đang trêu cô, nhưng lại sợ Phương Viên thật sự có ý gì khác. Cậu đang nghĩ gì vậy? Ý của tớ là để cậu cười nhiều hơn. Đây cũng là một cách làm vui lòng ông chủ. Biết chưa? Còn nữa, giúp tớ học thêm. Tớ muốn vào đại học. Tớ nhất định sẽ giúp cậu học thêm. Thứ bảy này nhớ đến nhà tớ. Nếu không thấy cậu. Ha ha ha. Tối hôm đó, khi về nhà, Phương Viên thấy bố mẹ đang ngồi trong phòng khách, vẻ mặt kỳ lạ nhìn cậu. Rõ ràng, Phương Thiên đã kể cho vợ nghe chuyện hôm nay rồi. Thằng nhóc, nếu mày không vào top 40 lớp, ta sẽ đổi người mà mày thầm thích đi. Bản lĩnh trở mặt không nhận người của bố mày, mày biết rồi đấy. Lão Phương, anh nói cô gái kia xinh đẹp lắm. Có thật không? Anh lừa em làm gì? Xinh như tiên nữ ấy. Không ngờ, trong trường cấp 3 của thằng nhóc còn có cô gái xinh thế này. Thật kỳ lạ. Trước đây học phụ huynh đều không thấy. À, cô gái này nhà làm gì? Nhìn vẻ ngoài và khí chất thì không giống gia đình bình thường. Vậy tại sao lại thiếu tiền? Phương Viên thật sự có chút tò mò. Nhà cô ấy rốt cuộc là tình hình gì? Nhưng điều này liên quan đến quyền riêng tư của thiếu nữ. Dù Phương Viên tò mò, nhưng sẽ không can thiệp quá mức. Điều này chỉ phản tác dụng. Anh trai, anh vào đây một chút. Sao vậy? Anh trai, anh đối với Đông Đông tốt nhất, phải không? Có chuyện gì thì nói. Anh trai, chiều mai anh có thể đến trường 60 làm giúp em họp phụ huynh không? Rốt cuộc là chuyện gì? Em lừa bố mẹ rồi, học kỳ trước em không vào top 20. Ông, mẹ sẽ đánh mông em nở hoa mất. Anh phải đi học mà. Chỉ nghỉ một lần thôi mà, trước đây anh cũng từng nghỉ mà. Chẳng lẽ anh trai nỡ lòng nào nhìn mông em gái nở hoa sao? Được rồi, nhưng lần sau không có lần sau đâu nhé. Anh trai thật sự định chăm chỉ học hành. Anh cũng có nhiệm vụ mà. Ồ, anh trai tốt nhất. Ngày hôm sau, Bạch Lăng Băng phát hiện bạn cùng bàn của mình không xuất hiện. Rõ ràng Phương Viên đã trốn học. Phương Viên lâu rồi không đến trường 65, không khỏi nhớ đến chú mặc quần yếm năm xưa. Đến trường, quả nhiên cậu nhìn thấy bóng dáng quen thuộc kia. Cho chú cây kẹo que. Cảm ơn tiểu hòa thượng, tiểu hòa thượng. Phương Viên nở nụ cười, cấp 2 cậu để đầu đinh, nên chú mặc quần yếm luôn gọi cậu là tiểu hòa thượng. Giờ tóc dài ra rồi, không ngờ chú vẫn có thể nhận ra. Là chú à? Chú ngồi đây mấy năm rồi. Đang đợi gì vậy? Đợi Băng Băng tan học. Đợi tan học, giờ còn sớm mà. Chú đang đợi con gái chú tan học. Nhưng chú luôn quên rằng con gái chú đã lên cấp 3 rồi. Ông ơi, ông biết chú ấy à? Tất nhiên biết. Nhà chú ấy đáng thương lắm. Đừng thấy bây giờ chú ấy ngốc nghếch. Những năm 90, chú ấy từng là ông chủ lớn đầy nhiệt huyết, rất giàu có.
Chú ấy những năm 90 là ông chủ lớn. Vậy tại sao lại trở thành như bây giờ? Ông có hiểu không? Chú ấy từng là giám đốc công ty lớn, quản lý cả trăm người. Vợ chú ấy là diễn viên múa ballet. Ballet? Đúng đúng, diễn viên ballet. Người ta đẹp như ngôi sao ấy. Khí chất rất tốt. Vợ chồng đứng cạnh nhau, thật xứng đôi. Lang tài nữ mạo. Đúng đúng, lang tài nữ mạo, thật đẹp mắt. Sau đó thì sao? Sau đó hình như thằng nhóc này bị ai đó lừa rồi. Công ty phá sản, mất rất nhiều tiền, bán cả nhà cửa và xe cộ. Cả gia đình chỉ có thể chen chúc trong căn nhà thuê cũ nát. Nhưng chưa hết đâu, ông ta có một đứa con trai và một đứa con gái. Một gia đình 4 người, nghèo thì nghèo nhưng vẫn sống được. Nay tháng cũng qua đi. Nhưng rồi một hôm, vợ ông ấy ngất xỉu trong giờ học múa. Kiểm tra ra bệnh bạch cầu. Trời sập rồi, không có tiền chữa trị. Cố gắng chịu đựng 1 năm, rồi bà ấy qua đời. Đẹp đẽ làm sao, một người phụ nữ như vậy, sau khi bà vợ mất, thì ông ta dẫn theo con trai và con gái tiếp tục sống. Lại thêm vài năm nữa, trời cao không có mắt. Con trai trước kỳ thi trung học cơ sở mấy ngày bị xe đụng. Cậu bé nghĩ mình không sao. Cầm 500 tệ tài xế đền, tập tễnh về nhà. Kết quả đêm đó cậu bé qua đời. Câu nói đó là gì nhỉ? Số phận luôn chọn dây thừng, chọn chỗ yếu nhất để cắt. Vận rủi chuyên tìm người khổ mệnh. Đúng đúng đúng. Rồi sau đó, rồi liên tiếp những cú sốc này. Không chịu nổi thì ngu luôn rồi. Cuộc đời ông ta thật sự quá khổ. Không phải ông ta còn có một cô con gái sao? Người đáng thương nhất vẫn là cô con gái. Khi gia đình phá sản, cô bé mới chỉ 3 tuổi. Hiểu chuyện rồi thì chưa từng có ngày nào tốt đẹp. Sau khi anh trai chết, cha lại ngu ngốc không lâu sau đó. Một cô bé nhỏ như vậy, vừa đi học vừa chăm sóc cha, lại còn chăm sóc cha tốt như vậy. Cô bé thật đáng quý biết bao. Ông ơi ông đang đùa tôi chứ? Làm gì có ai xui xẻo đến mức này? Ông nghĩ tôi đang đùa à? Điều đó chỉ chứng tỏ ông sống rất hạnh phúc.